Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta tìm hiểu về hàm important. Trước đây trong cái bài video 008 tôi cũng đã hướng dẫn các hàm important với dữ liệu quá lớn. Thì hôm nay chúng ta cũng tiếp tục tìm hiểu hàm important nhưng với dữ liệu là chúng ta lọc từ import từ một file gồm nhiều sheet và import từ nhiều file có chung một sheet. Và thứ ba đó là import từ nhiều file và có tên sheet là tùy chọn. Sau đây để chúng tiếp tục thì chúng ta sẽ tạo một cái sheet link để chúng ta lưu tất cả link và tên file chúng ta cần. Sau đó, đầu tiên là chúng ta copy cái link của file A, chúng ta sẽ dán vào đây và chúng ta thấy đó, chúng ta cái đường link nó giống nhau. Sau đó chúng ta chọn, ví dụ như chúng ta chọn khối thì nó sẽ trả về cái link là một khối, hoặc là chúng ta sẽ chọn một đường liên kết là nó sẽ trả đường về đường liên kết đó. Chúng ta chú ý, đặc biệt cái chú ý trong cái vấn đề này là chúng ta chú ý tất cả các link nó phải cùng với nhau một loại. Ví dụ như chúng ta đã chọn link thì đường liên kết là nó phải cùng hết đường liên kết, hoặc là nó chọn khối thì nó phải cùng hết một khối. Chúng ta không thể chọn một cái, ví dụ như A đây là đường liên kết nhưng mà là B là chọn khối, là C là đường link đầy đủ, đường dẫn đầy đủ thì nó là không được. Cho nên chúng ta cần phải chọn đúng theo một loại thôi đó, chúng ta chú ý là như vậy. Thì thứ hai là chúng ta chọn tên sheet của tất cả các file chúng ta cần lấy. Thứ ba là chúng ta chọn tên sheet của file A. Thì cột C là như vậy. Thì đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn là lấy từ file A gồm các sheet là sheet data A và A1, A2. Thì trong này có data 4 sheet thì chúng ta sẽ gộp. Trước tiên import range 1 thì chúng ta sẽ tìm hiểu như vậy. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về cái hàm là tất cả trong cái import range 1 này chúng ta sẽ lấy là import range của tất cả các sheet trong một file, đó là file A. Thì để làm như vậy tôi sử dụng các hàm sau, đó là hàm query, hàm reduce và hàm lambda và hàm import range. Thì cái đầu tiên tôi xóa đi tất cả các hàm này đi thì tôi hướng dẫn lại các bạn. Thì đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng cái hàm reduce để chúng ta lấy dữ liệu từ cái địa chỉ tên sheet. Đầu tiên là chúng ta sẽ gộp cái đấu số thứ nhất, đó là chúng ta là có cái đấu số thứ nhất. Hàm reduce là đấu số thứ nhất, chúng ta sẽ gộp cái mảng lại với nhau, đó là gộp cái ngày. Thứ hai đó là cái khu vực. Thứ ba nữa là cái mã. Thứ tư đó là sản phẩm, tên sản phẩm. Thứ năm đó là cái số lượng. Thứ năm xong số lượng. Tiếp theo thì cái đấu số thứ hai của nó đó là cái đường cái tên sheet của chúng ta cần lấy, đó là chúng ta lấy từ link cột D, tên sheet cột D, link của cột D, link của cột C2 đến C5 đó. Tiếp theo nữa là chúng ta cần lấy, đó là hàm lambda. Hàm lambda của nó là gồm có hai đấu số tôi đặt tên là A là cái mảng đầu tiên, cái mảng giá trị của đầu tiên trả về. Thứ hai đó là cái tên sheet, chúng ta đặt tên sheet. Và cái biểu thức của hàm lambda đó là chúng ta gộp hai cái mảng của giá trị đầu tiên trả về, và là cái hàm import range của cái địa chỉ ID đầu tiên chúng ta tìm được, đó là chúng ta hàm import range. Hàm import range chúng ta có cái địa chỉ ID là chúng ta có thể lấy cái địa chỉ ID ở đây cũng được, hoặc là chúng ta lấy cái địa chỉ ID đây đó, chúng ta một là chúng ta lấy cái địa chỉ ID, hai là chúng ta lấy cả tên sheet. Ở tên file của file A thì chúng ta tên sheet là chúng ta đường dẫn của tên sheet là chúng ta lấy đây. Đường dẫn của file thì chúng ta có thể lấy đây là 1,
và chúng ta nhập là tên sheet, cái sheet chúng ta của hàm import range và chúng ta khóa. Tuy nhiên chúng ta để đường dẫn đây nó dài như vậy là chúng ta thấy nó rất là không đẹp mát. Chúng ta có thể bỏ đường dẫn này đi và chúng ta chỉ lấy cái địa chỉ ID không thôi. Chúng ta tra chú ý rồi đấy, đây là cái địa chỉ ID của cái đường link đó. Chúng ta nếu vào đây là chúng ta địa chỉ ID hoặc là chúng ta ở đây chúng ta đã đặt tên trong cái link sheet 2 rồi thì chúng ta bỏ đi, chúng ta đặt tên cho nó link sheet 2, link là A2 cho nó gọn và chúng ta khóa lại rồi. Sau đó chúng ta là khóa cái hàm lambda, xóa hàm reduce đó. Chúng ta sẽ đó, chúng ta khóa rồi, xong đó chúng ta sẽ enter là nó trả về đó. Nó trả về tất cả các giá trị của hàm import range của tất cả các sheet trong file A, đó là một. Thì chúng ta đã tìm hiểu xong cái một của hàm import range, thì tôi mượn lại cái chỗ này để chúng ta đấu số thứ nhất của hàm reduce chúng ta cho dễ. Sau đó chúng ta sẽ tìm hiểu tiếp qua sheet 2, đó là hàm import range 2. Thì hàm import range 2 là chúng ta sẽ import tất cả các file có chung cái sheet data. Ở đây là các file A, B, C, D là nó có chung một cái sheet data. Chúng ta thấy là chung một sheet data ở đây. Hàm B cũng chung sheet data và hàm C cũng chung sheet data. Hoặc là chúng ta lấy từng sheet chung sheet data thì chúng ta lấy sheet data đây đó. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta vẫn về cơ bản thì chúng ta vẫn làm như cái hàm của lấy từ file A đó. Tuy nhiên chúng ta sẽ đổi tên là tên sheet, thì chúng ta sẽ đổi là qua ID. Thì tôi sẽ làm lại các bạn cho các bạn xem. Đầu tiên chúng ta cũng sử dụng hàm reduce. Reduce là đấu số thứ nhất. Chúng ta có cái tôi mượn là cái đấu số thứ nhất, các cột chúng ta cần lấy. Đấu số thứ hai, thay vì mới nãy chúng ta lấy cột C là tên sheet thì chúng ta sẽ lấy cái cột A là tên file là từ A2 đến A5. Sau đó chúng ta sử dụng hàm lambda. Lambda chúng ta đặt tên là cũng là A, và tên sau chúng ta đấu số thứ hai chúng ta đặt tên là ID chứ không phải là tên sheet nữa. Thì chúng ta cũng gộp mảng của chúng ta là đấu số giá trị của mảng đầu tiên trả về và cái hàm import range của cái ID đầu tiên trả về. Thì chúng ta lấy, và sau hàm import range thì chúng ta vẫn lấy chữ ID thì vì chúng ta đã đặt tên cái ID cho hàm lambda của sheet link này rồi là ID, cho nên chúng ta lấy lại là ID. Sau đó tên sheet thì chúng ta cùng tên sheet thì chúng ta là data A2 đến E thì chúng ta lấy lại chúng ta cùng chung. Sau đó chúng ta khóa lại của cái biểu thức của hàm lambda, xong chúng ta khóa lại cái hàm lambda, chúng ta khóa lại có hàm reduce và chúng ta sẽ enter đó. Chúng ta thấy nó trả về. Tuy nhiên sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái hàm query để chúng ta loại bỏ cái dòng trống. Nếu chúng ta không sử dụng hàm query thì nó vẫn có cái dòng trống ở dưới. Query và select. Select sau điều kiện là vẫn là where cột màu là inanut. Khi chúng ta enter thì nó vẫn ra kết quả và chúng ta thấy là nó trả về đúng là các dòng của các file file A, file B, file C thì nó sẽ đúng. Đó là chúng ta đã cách thứ hai, chúng ta đã để sử dụng hàm import range để lấy dữ liệu từ tất cả các file có chung một sheet data. Thì cái cách thứ ba chúng ta để lấy đó là chúng ta lại lấy cái hàm import range của nhiều sheet và có tùy chọn khác nhau, và từ tất cả các file chúng ta có thể lấy. Thì về cơ bản nó vẫn sử dụng lại các hàm query, hàm reduce. Ở đây tôi sẽ sử dụng cái hàm index không và hàm lambda, và chúng ta sử dụng import range
Tuy nhiên chúng ta sử dụng do các sheet nó linh động cho nên chúng ta sử dụng thêm hàm offset. Mục đích của hàm offset thì nó trả về cái địa chỉ ID, là nó là lấy cái địa chỉ ID, nó căn cứ đó đối chiếu qua cái số cột chúng ta cần chứa tên sheet, thì đó là cột 1. Ví dụ ở đây chúng ta địa chỉ ID là cột C, thì nó lấy cái offset sẽ lấy cái địa chỉ của cái dòng 4 này, thì nó đối chiếu qua cột 1, đó là cột B, nó sẽ như vậy. Thì chúng ta thấy ví dụ như đây, đó, chúng ta thấy nó là chúng ta thấy ra đây là có đây nó trả về đây, đúng đây. Còn nếu chúng ta lấy cột 2 nó ra sẽ trả về là tên sheet, data A1 là tên sheet đây. Thì đó là như vậy. Thì chúng ta sẽ có thêm cái là hàm tên sử dụng cái offset để chúng ta trả về cái tên sheet. Thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn. Tiếp theo là chúng ta sẽ lấy tiếp. Đầu tiên là chúng ta sử dụng reduce ở đây tôi lấy là cái mảng là cái cột. Thứ hai là chúng ta lấy lại là tên sheet, tên của các file, cái link của file từ A2 đến Anan. Chúng ta sử dụng cái hàm lambda tính đặt đây là A, xong cái là chúng ta sử dụng là ID. Chúng ta sử dụng các biểu thức là A trở về mảng giá trị đầu tiên và sử dụng hàm import ran. Ở đây chúng ta lấy lại là ID, chúng ta đặt tên của lambda là ID, chúng ta lấy lại là ID. Sau đó chúng ta sử dụng cái hàm offset để tham chiếu, nó trả về lại cái mảng của tên sheet. Thì chúng ta là lấy offset là lấy từ ID, căn cứ với ID, xong giá trị 0 và giá trị của nó là cột 1 để lấy lại là tên sheet trong cái cột B. Xong chúng ta khóa lại chúng ta khóa lại cái mảng của biểu thức của hàm lambda, xong khóa lambda và chúng ta khóa reduce, xong chúng ta enter. Đó là nó trả về đúng là kết quả. Thì chúng ta sẽ sử dụng thêm cái hàm query để chúng ta loại bỏ dòng trống. Query loại bỏ dòng trống thì chúng ta vẫn sử dụng select và sau điều kiện quen, cột 1 là inotNote và chúng ta enter, là chúng ta thấy nó đã trả về dòng trống, các dữ liệu mà không có dòng trống. Tuy nhiên chúng ta thấy là ở đây chúng ta có một cái đường link, chúng ta chỉ sử dụng từ A2 đến A5, nhưng mà nếu chúng ta cần thêm link ở đây, chúng ta sẽ sử dụng thêm cái cột A và cái cột ở đây. Thay vì ở đây tôi sử dụng là sheet A, data A, thì chúng ta sẽ sử dụng data A. Thì nó sẽ làm như thế nào? Nếu chúng ta thêm đây cột file D, chúng ta cần sử dụng thêm cái file data nữa, thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Nó có lọc qua không? Thì chúng ta xem đây thì chúng ta thấy nó không lọc qua, thì chúng ta phải chỉnh sửa ở đây là cột 7, link 7. Chúng ta thấy sửa lại link 7 nó là mới qua được. Chúng ta thấy đó, khi chúng ta chỉnh sửa thì nó mất công, nó không được linh động, nó không trở thành một công thức mảng động trở về mảng động. Chúng ta sử dụng thêm cái hàm sau để chúng ta lấy, mà tôi khuyên mọi người cũng nên sử dụng cái hàm này để chúng ta trả về, đó là index và chúng ta là link A2 đến A, và chúng ta chỉ đánh trong cái cột nó là link A2 đến A. Chúng ta thấy enter là chúng ta thấy nó sẽ trả về. Đó, khi chúng ta thêm một cái bất kỳ bên này thì nó sẽ tự động nó trả về đây B. Ví dụ như B chúng ta thêm B, và đây chúng ta cũng thêm sheet data thì chúng ta thấy nó vẫn trả về. Đó, chúng ta thấy là như vậy. Thì mục đích của hôm nay chúng ta đã thực hiện là các hàm import ran đối với lại cái cấp tùy chọn, đó là
hàm import ran từ một file với nhiều sheet, hàm import ran với nhiều file trong cùng một sheet, cùng tên sheet, và hàm import ran với tất cả các file và có chung có tùy chọn là tên sheet khác nhau. Chúng ta đã thực hiện xong cái video này, thì hy vọng rằng qua video này sẽ giúp ích nhiều cho các bạn trong các công việc, đặc biệt là các bạn thường làm xuyên với nhiều các vị trí, ví dụ như chúng ta chia sẻ cho nhiều người ở nhiều vị trí khác nhau, chúng ta có thể kiểm soát và tổng hợp được dữ liệu một cách nhanh chóng. Hy vọng rằng qua video này sẽ giúp ích nhiều cho các bạn. Nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc trong cái file này, cũng như các cần hỗ trợ thêm các công việc của mình, thì các bạn có thể comment trong vào cái comment bên dưới. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn.